Kính thưa quý vị khán giả thân mến, giữa đêm Biển Đông tĩnh lặng, bỗng một tín hiệu tình báo được gửi về. Trung Quốc đang âm thầm xây dựng một kho hạt nhân ngay tại Hoàng Sa. Một cơ sở ngầm kiên cố được bảo vệ bởi hàng loạt radar và tên lửa phòng không, sắp sửa hoàn thiện. Và chỉ trong tích tắc, Nhà Trắng phải đưa ra quyết định sinh tử, tung đòn tấn công phủ đầu hay chờ đợi một thảm họa hạt nhân có thể bùng nổ bất kỳ lúc nào. Trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau đi xuyên qua kịch bản nghẹt thở ấy. Từ lúc B-2 Spirit cất cánh trong bóng tối, UAV RQ-180 quét toàn bộ khu vực, cho đến khoảnh khắc quả bom xuyên bông kê lao thẳng xuống hầm ngầm của Trung Quốc. Đây là một câu chuyện kịch tính, mỗi giây đều là bước ngoặt, mỗi quyết định đều có thể đổi cả cán cân quyền lực ở Biển Đông. Nếu quý vị thấy kịch bản này hấp dẫn, xin hãy nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những tập tiếp theo. Giờ thì cùng tôi bước vào diễn biến chính thôi nào. Biển Đông trong đêm hôm đó yên tĩnh đến lạ thường, mặt nước phẳng lặng như tấm gương khổng lồ, chỉ có những đám mây đen dày đặc che kín bầu trời. Trên mặt biển tưởng chừng không có gì bất thường, nhưng ở độ cao hàng trăm km, những con mắt nhân tạo đang chăm chú theo dõi từng chuyển động. Đó là vệ tinh do thám quân sự KH-12 Block InV của Mỹ, một trong những hệ thống trinh sát quang học hiện đại nhất thế giới. Lúc 0 giờ 47 phút, vệ tinh ghi lại hình ảnh một đoàn xe vận tải đặc chủng đang di chuyển chậm chạp trên đảo Phú Lâm thuộc quần đảo Hoàng Sa. Điều gây chú ý là đoàn xe này không hề giống với các chuyến vận chuyển nhu yếu phẩm hay vật liệu xây dựng thông thường. Hình ảnh hồng ngoại cho thấy nhiệt lượng phát ra cao bất thường từ những container bọc thép. Các chuyên gia ngay lập tức nghi ngờ đây là nhiên liệu hạt nhân đã được làm giàu, chuẩn bị đưa vào kho chứa ngầm dưới lòng đảo. Đoàn xe có tổng cộng 18 chiếc, đi thành hàng dọc trên con đường duy nhất dẫn vào khu phức hợp quân sự ở phía bắc đảo. Đi cùng còn có 6 xe thiết giáp bọc thép, trên nóc lắp súng máy hạng nặng. Điều đó chứng tỏ Trung Quốc coi đây là chuyến hàng tối quan trọng. Theo dữ liệu từ vệ tinh, vận tốc trung bình của đoàn xe chỉ khoảng 10 km/h, như thể họ muốn đảm bảo an toàn tuyệt đối cho từng kiện hàng. Phía dưới mặt đất, lính gác Trung Quốc xuất hiện dày đặc. Các trạm kiểm soát bật đèn pha chiếu sáng cả một khu vực rộng lớn. Mọi dấu hiệu đều cho thấy có điều gì đó đang được che giấu cẩn thận. Hình ảnh hồng ngoại còn cho thấy những đường dây điện cao áp mới được kéo vào lòng đảo, nối thẳng tới một hệ thống làm mát khổng lồ. Đây là chi tiết khiến các chuyên gia tình báo Mỹ khẳng định gần như chắc chắn đảo Phú Lâm không chỉ là căn cứ quân sự phòng thủ mà đang được cải tạo thành một kho hạt nhân ngầm. Tín hiệu này nhanh chóng được gửi về trung tâm chỉ huy của Lầu Năm Góc. Bản báo cáo dày hơn 50 trang chỉ trong vòng chưa đầy 1 giờ đã được chuyển thẳng tới bàn làm việc của Hội đồng An ninh Quốc gia. Cấp độ cảnh báo an ninh được nâng lên DEFCON 3, tức là chỉ còn một bước nữa là tới trạng thái sẵn sàng chiến đấu quy mô lớn. Các chuyên gia phân tích tình báo nhận định, nếu Trung Quốc hoàn thiện kho hạt nhân tại Hoàng Sa, họ có thể triển khai ngay lập tức từ 25 đến 30 đầu đạn đạn đạo DF-41. Tầm bắn của loại tên lửa này lên tới 14.000 km, đồng nghĩa với việc toàn bộ Đông Á, thậm chí cả lãnh thổ Mỹ cũng nằm trong tầm ngắm. Một chi tiết khác cũng khiến Washington lo ngại. Tuyến đường vận tải thương mại qua Biển Đông mỗi năm chuyên chở hàng hóa trị giá hơn 3.400 tỷ đô la Mỹ. Nếu một kho hạt nhân kiên cố nằm ngay giữa tuyến huyết mạch này, Trung Quốc có thể dễ dàng dùng nó để răn đe không chỉ các quốc gia trong khu vực mà cả thế giới. Chỉ cần một lời đe dọa, toàn bộ luồng hàng hải quốc tế có thể bị gián đoạn. Trong báo cáo, ảnh vệ tinh cho thấy cánh cửa thép khổng lồ ở phía bắc đảo đã mở ra. Bên dưới, dẫn xuống một hầm ngầm sâu hàng chục mét. Xung quanh là hàng loạt tháp radar và tên lửa phòng không HQ-9B. Hệ thống phòng thủ dày đặc này giống như một lời tuyên bố ngầm. Bất cứ ai bén mảng tới gần sẽ phải trả giá đắt. Những hình ảnh ấy nhanh chóng được truyền trực tiếp về phòng tình báo trung tâm tại Virginia, nơi các sĩ quan Mỹ ngồi dán mắt vào màn hình. Họ biết rằng đây không còn là những hoạt động xây dựng bình thường. Đảo Phú Lâm giờ đã trở thành một pháo đài hạt nhân nổi giữa biển. Từng giây trôi qua, dữ liệu từ vệ tinh và máy bay trinh sát không người lái RQ-180 được tổng hợp lại, vẽ thành một bản đồ 3 chiều chi tiết. Hình ảnh cho thấy ít nhất 2 bệ phóng đạn đạo DF-41 đã được đưa vào trạng thái sẵn sàng, chỉ cần mệnh lệnh từ Bắc Kinh là có thể khai hỏa. Đây không còn là suy đoán, mà là một bằng chứng rõ ràng. Trong bóng tối của Biển Đông, khi những con sóng vẫn vỗ nhịp đều đặn vào bờ cát, ở hàng ngàn km xa, Washington đã rung lên bởi hồi chuông báo động. Người ta hiểu rằng nếu để mặc cho kho hạt nhân kia hoàn thiện, chỉ vài năm nữa toàn bộ cán cân sức mạnh trong khu vực sẽ thay đổi hoàn toàn. Và từ giây phút đó, không ai còn dám chắc thế giới có thể giữ được hòa bình thêm bao lâu nữa. Ngay sau khi hình ảnh vệ tinh và dữ liệu hồng ngoại từ Biển Đông được gửi về, Washington lập tức rung chuông báo động. Lúc 1 giờ 15 phút sáng, trong phòng họp khẩn tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ cùng các tướng lĩnh cao cấp, các chuyên gia hạt nhân và cố vấn an ninh quốc gia đã có mặt đầy đủ. Không khí trong căn phòng dày đặc sự căng thẳng. Những bức ảnh chiếu lên màn hình lớn cho thấy rõ
Các container chứa uranium đã được vận chuyển xuống hầm ngầm ngay dưới lớp bê tông kiên cố của đảo Phú Lâm. Bên cạnh đó, hệ thống radar tần số cao và bệ phóng tên lửa đạn đạo cũng bắt đầu lộ diện. Các chuyên gia khẳng định rằng nếu cứ để yên, chỉ trong vòng 3 đến 5 năm, Trung Quốc có thể triển khai một kho hạt nhân chiến lược với hàng chục đầu đạn DF-41 ngay giữa lòng Biển Đông. Con số khiến nhiều người trong phòng họp phải nín lặng. Tầm bắn của DF-41 lên tới 14.000 km, đủ để bao trùm không chỉ Nhật Bản, Hàn Quốc, Philippines và Việt Nam, mà thậm chí cả các thành phố lớn trên lãnh thổ Mỹ. Điều này đồng nghĩa với việc cán cân quyền lực toàn cầu sẽ thay đổi triệt để. Một cố vấn kinh tế quốc gia đưa thêm số liệu. Mỗi năm, tuyến đường hàng hải qua Biển Đông vận chuyển lượng hàng hóa trị giá hơn 3.400 tỷ đô la Mỹ. Nếu Trung Quốc biến nơi này thành điểm đặt hạt nhân, họ sẽ có công cụ răn đe trực tiếp lên thương mại toàn cầu. Chỉ cần một tuyên bố hay một hành động quân sự nhỏ, thị trường thế giới có thể chao đảo. Điều này không chỉ đe dọa an ninh mà còn phá vỡ nền kinh tế Mỹ cùng toàn bộ hệ thống thương mại tự do. Tổng thống lắng nghe báo cáo và đặt câu hỏi thẳng thắn. Nếu để họ hoàn thiện, sau 5 năm nữa, chúng ta có thể làm gì? Câu trả lời từ các tướng lĩnh rất rõ ràng. Khi đó, chi phí và rủi ro để vô hiệu hóa kho hạt nhân sẽ tăng gấp 10 lần, thậm chí không còn khả thi. Một tướng chỉ huy Thái Bình Dương phân tích thêm, chỉ riêng lực lượng phòng không và radar hiện có ở Hoàng Sa, nếu Mỹ dùng tên lửa hành trình thông thường, xác suất thành công chỉ khoảng 30%. Nhưng với một cơ sở ngầm sâu như vậy, cần đến bom xuyên bông kê hạng nặng, và chỉ có máy bay ném bom tàng hình B-2 Spirit mới đủ khả năng vượt qua lớp phòng thủ đó. Trong cuộc họp, nhiều phương án được đặt lên bàn. Một số đề xuất, gia tăng trừng phạt kinh tế, tìm kiếm đồng thuận ngoại giao. Nhưng các chuyên gia cảnh báo rằng những biện pháp này sẽ không kịp thời vì công trình ở Phú Lâm đã bước vào giai đoạn cuối. Chỉ cần vài tháng nữa, kho hạt nhân sẽ có thể đi vào hoạt động. Không khí phòng họp dần nặng nề hơn. Một bên là nguy cơ gây ra một cuộc đối đầu trực diện với Trung Quốc. Bên kia là viễn cảnh để mặc cho một kho hạt nhân mọc lên ngay trên tuyến hàng hải huyết mạch của thế giới. Sự lựa chọn nào cũng chứa đầy rủi ro. Cuối cùng, Tổng thống kết luận, chúng ta không thể chờ đến khi mối đe dọa thành hình rõ ràng. Nếu không hành động bây giờ, sau này sẽ là quá muộn. Câu nói ấy như một dấu mốc, mở ra hướng đi mới cho toàn bộ bộ máy an ninh Mỹ. Từ khoảnh khắc đó, chiến lược quân sự đã không còn là những trang giấy lý thuyết, mà bắt đầu chuyển hóa thành kế hoạch thực tế. Kế hoạch mang tên Shadow Dagger, một chiến dịch sẽ quyết định tương lai an ninh của cả khu vực, và có thể là của cả thế giới. Khi quyết định hành động được chốt, mọi thứ lập tức chuyển từ bản giấy sang trạng thái triển khai thực tế. Chiến dịch được đặt tên mật danh Shadow Dagger, lưỡi dao trong bóng tối, và từ cái tên đã thấy rõ tham vọng. Hành động chớp nhoáng, chính xác và phải kín kẽ tuyệt đối. Lầu năm góc, không để lộ quá nhiều, nhưng những mảnh ghép công khai đủ để hiểu đây là một phối hợp đa chiều giữa không quân, hải quân và trinh sát điện tử. Trên không, mũi nhọn của chiến dịch là 4 chiếc B-2 Spirit. Đây là loại máy bay ném bom tàng hình chiến lược, khả năng xuyên thủng phòng không thuộc hàng dẫn đầu thế giới. Mỗi chiếc mang theo 2 quả bom xuyên bong kê thế hệ mới, loại GBU-72, được thiết kế để xuyên sâu hàng chục mét bê tông cốt thép. B-2 không chỉ mang vũ khí mạnh mà còn là con mắt và lời tuyên bố của chiến dịch. Vào sâu, đánh trúng và rút về. Hỗ trợ cho B-2 là mạng lưới trinh sát tàng hình. Những chiếc UAV RQ-180 bay ở độ cao cực lớn, quét vùng trời bằng cảm biến hồng ngoại và radar thụ động. Chúng cung cấp hình ảnh liên tục, bẻ gãy mọi ẩn số về vị trí mục tiêu và hoạt động của đối phương. Nếu B-2 là con dao, RQ-180 là tay cầm, giữ cho đòn đánh có độ chính xác cao nhất. Trên biển, đội hình tác chiến không kém phần quan trọng. 3 tàu ngầm lớp Virginia được lệnh lặng lẽ áp sát khu vực vòng ngoài Hoàng Sa. Tàu ngầm đảm nhiệm 2 nhiệm vụ then chốt, một là trinh sát bí mật, nghe ngóng mọi tần số liên lạc và radar. 2 là sẵn sàng phản ứng nếu hải quân đối phương tìm cách áp sát, tạo rào chắn dưới mặt nước. Các tàu khu trục và khu trục hạm hộ tống từ xa, chủ yếu giữ vai trò răn đe và bảo vệ an toàn cho các nguồn lực trên không. Ngoài ra, không thể thiếu lực lượng tác chiến điện tử. Những biên đội IA-18G Growler được triển khai để làm nhiễu các trạm radar, phá vỡ hệ thống chỉ huy và điều khiển phòng không của đối phương trong thời khắc quyết định. Công việc của Growler là tạo vùng mù tạm thời, để B-2 và bom xuyên bung kê có thể tiếp cận mục tiêu tăng xác suất thành công. Về mặt tình báo và chỉ huy liên lạc, Trung tâm Chỉ huy Chiến dịch huy động hệ thống vệ tinh trinh sát quang học, radar giải tần rộng và các trạm thu tín hiệu SIGINT. Dữ liệu từ RQ-180, vệ tinh và tàu ngầm được tổng hợp theo thời gian thực, tạo thành một bản đồ chiến trường động, giúp ban chỉ huy ra quyết định từng phút một. Đội ngũ phân tích tình báo làm việc theo chu trình 24/24, lọc bỏ nhiễu, xác minh từng mục tiêu trước khi lệnh tấn công được phát đi. Vũ khí chi tiết cũng được liệt kê rõ trong kế hoạch. Bên cạnh GBU-72
Chiến dịch còn sẵn sàng sử dụng các loại bom có khối lượng lớn, đạn dẫn đường chính xác và các thiết bị gây nhiễu điện tử cỡ lớn. Tuy nhiên, lựa chọn cuối cùng là phải đảm bảo hiệu quả mục tiêu, đồng thời giảm tối đa rủi ro lan tỏa, đặc biệt là khi mục tiêu liên quan đến vật liệu phân hạch. Tất cả các hoạt động diễn ra trong bóng tối của một vùng trách nhiệm rộng lớn. Lộ trình bay, thời điểm xuất kích, trình tự thả bom đều được tính toán để tận dụng điều kiện thời tiết, góc che phủ radar và hoạt động hải quân của đối phương. Mỗi thành phần trong chiến dịch hiểu rõ vai trò của mình. Trinh sát xác định, điện tử tạo điều kiện, B2 thực hiện đòn đánh, tàu ngầm bảo vệ và thu thập phản hồi. Mô tả về lực lượng và khí tài là để người xem hình dung được quy mô và tính phức tạp của Shadow Dagger. Đây không phải là một cuộc không kích đơn lẻ, mà là một màn phối hợp nhiều mũi nhọn. Nếu một mắt xích bị lộ hoặc trục trặc, toàn bộ chiến dịch có thể thất bại, do đó tính kín đáo, tính đồng bộ và mức độ chính xác là yếu tố sống còn. Trong đầu mày có thể thấy hình ảnh một đội quân công nghệ cao, di chuyển tinh gọn giữa đêm tối, mỗi người mỗi máy đều làm theo nhịp điệu của một kế hoạch được dàn dựng kỹ lưỡng. Shadow Dagger là sự kết hợp của sức mạnh hủy diệt và trí tuệ tình báo, một thử thách cho bất cứ hệ thống phòng thủ nào dám đứng chắn trước. Trong căn phòng họp an ninh quốc gia ở Washington, không khí nặng nề như thể cả thế giới đang chờ một câu trả lời. Trên màn hình lớn, bản đồ 3 chiều của đảo Phú Lâm hiện rõ từng hầm ngầm, từng vị trí radar, từng bệ phóng tên lửa mà Trung Quốc đã triển khai. Những con số đỏ hiển thị trên góc màn hình cho thấy xác suất thành công của các phương án khác nhau. Một nhóm tướng lĩnh khẳng định rằng nếu sử dụng tên lửa hành trình Tomahawk hay không kích thông thường, khả năng xuyên thủng lớp phòng thủ chỉ đạt khoảng 30%. Nhưng nếu dùng B2 Spirit với bom xuyên bunker GBU-72, tỷ lệ thành công có thể nâng lên tới 85%. Vấn đề nằm ở chỗ, một khi B2 xuất kích và thả bom, mọi bí mật sẽ chấm dứt. Trung Quốc chắc chắn sẽ nhận ra Mỹ đã chọn con đường đối đầu trực diện. Tổng thống lặng lẽ nghe, ánh mắt nhìn thẳng vào bảng thống kê, thương vong dự kiến. Nếu chiến dịch thành công, kho hạt nhân tại Hoàng Sa sẽ bị xóa sổ chỉ trong vài phút. Nhưng nếu thất bại, Mỹ không chỉ mất đi máy bay trị giá hàng tỷ đô la, mà còn để lộ toàn bộ kế hoạch. Khi đó, uy tín chiến lược sẽ sụp đổ, còn Trung Quốc sẽ có lý do chính đáng để trả đũa toàn diện. Các cố vấn chính trị lo ngại phản ứng dây chuyền quốc tế. Nga có thể tận dụng cơ hội để chỉ trích Mỹ, còn các nước trong khu vực sẽ bị cuốn vào vòng xoáy căng thẳng mới. Một số người đề xuất trì hoãn, chờ thêm dữ liệu, nhưng nhóm chuyên gia tình báo phản bác ngay. Nếu đợi thêm 6 tháng, cơ sở ngầm ở Phú Lâm sẽ hoàn thiện hoàn toàn. Lúc đó, tỷ lệ thành công chỉ còn dưới 50%. Cả căn phòng chìm trong yên lặng vài phút. Ai cũng hiểu rằng quyết định này không chỉ là chuyện riêng của Mỹ và Trung Quốc, mà còn liên quan đến sự an toàn của toàn cầu. Một cố vấn an ninh nói rõ, nếu không hành động hôm nay, 5 năm nữa, chúng ta sẽ ngồi đây bàn về một cuộc khủng hoảng hạt nhân thật sự. Áp lực dồn về Tổng thống. Ông biết rằng lựa chọn của mình sẽ được ghi vào lịch sử. Trước mặt ông không có phương án nào hoàn hảo, chỉ có chọn giữa rủi ro lớn và rủi ro còn lớn hơn. Cuối cùng, giọng ông vang lên chậm rãi nhưng dứt khoát, chúng ta sẽ không chờ thêm nữa, hãy chuẩn bị mọi thứ, khi điều kiện thuận lợi, chúng ta sẽ hành động. Quyết định ấy giống như một lưỡi dao đã được rút ra khỏi vỏ. Giờ đây cả nước Mỹ bước vào giai đoạn không thể quay đầu. Toàn bộ lực lượng tham gia chiến dịch Shadow Dagger lập tức chuyển sang trạng thái sẵn sàng. Trong bóng tối ngoài kia, những chiếc B2 đã bắt đầu kiểm tra động cơ, chỉ chờ lệnh cuối cùng để bay vào một trong những nhiệm vụ nguy hiểm nhất trong lịch sử hiện đại. Đêm ấy ở căn cứ Anderson, bầu trời vẫn tối đặc như mực. Trên đường băng, 4 chiếc B2 như những bóng ma khổng lồ đỗ yên, lớp vỏ tàng hình lấp lánh dưới ánh đèn vàng mờ. Những người kỹ thuật viên di chuyển nhanh, kín đáo, kiểm tra hệ thống nhiên liệu, hệ thống điều khiển và khoang vũ khí. Tiếng bước chân, tiếng radio thì thầm, mọi hành động đều diễn ra như một tiết mục chuẩn bị cho buổi biểu diễn sinh tử. 3 giờ 5 phút. Đèn tín hiệu bật xanh. Một chiếc B2 lăn bánh, quán tính nhẹ nhàng, rồi trượt êm như một cơn gió lên cao. Tiếng động cơ thầm nhưng uy lực, mang theo cả trọng trách nặng nề của một quyết định chính trị. Lần lượt từng chiếc rời khỏi mặt đất, bầu trời phía tây đảo Guam dần xuất hiện những đường sáng mờ ảo của thân máy bay. Các phi công ngồi vào buồng lái, gắng giữ sự bình tĩnh đến tuyệt đối. Họ biết nhiệm vụ hôm nay không chỉ ảnh hưởng đến binh lực mà còn ảnh hưởng đến an ninh toàn cầu. Trước đó 2 giờ, những chiếc UAV RQ-180 đã bay lên. Ở độ cao hơn 20 km, chúng như những con mắt khổng lồ không mệt mỏi, quét và ghi lại mọi thay đổi trên mặt đất. Dữ liệu hình ảnh hồng ngoại, ảnh quang học và tín hiệu điện tử được truyền về trung tâm chỉ huy theo đường link mã hóa. Khi B2 bắt đầu cất cánh, dữ liệu từ RQ-180 được đồng bộ để đảm bảo mỗi mét vuông trên đảo Phú Lâm đều có ảnh chụp mới nhất. Nếu có bất kỳ di chuyển bất thường nào, bản đồ sẽ cập nhật ngay tức thì. Trên biển, 3 tàu ngầm lớp Virginia đã âm thầm xâm nhập vùng biển vòng ngoài Hoàng Sa. Chúng lặng lẽ như những bong bóng dưới mặt nước, chỉ để lại những đường vệt nhỏ khó nhận ra trên bản đồ hải trình.
Tàu ngầm mang theo cảm biến thu tín hiệu và quét sonar, phát hiện mọi hoạt động hải quân phía đối phương trong bán kính hàng chục hải lý. Nhiệm vụ của tàu ngầm không chỉ là trinh sát, mà còn là rào chắn cuối cùng, sẵn sàng can thiệp nếu hạm đội Trung Quốc có hành động áp sát. Trong khi đó, biên đội IA-18G Growler trên một tàu sân bay ở khoảng cách an toàn bắt đầu phát ra các tín hiệu điện tử. Những sóng nhiễu có chủ đích làm mù các trạm radar tần số cao, làm rối loạn hệ thống điều khiển hỏa lực. Growler không tấn công trực tiếp, mà làm cho mắt thần phòng không của đối phương hoạt động kém hiệu quả vào thời điểm then. Sự phối hợp giữa trinh sát trên không, gây nhiễu điện tử và uy lực dưới nước tạo nên một lớp vỏ vô hình che phủ cho B-2 tiến sâu. Khi B-2 tiến vào khu vực cách đảo khoảng 180 km, hệ thống chỉ huy liên tục nhận về những cảnh báo từ mọi cảm biến. Tiêm kích J-20 của Trung Quốc đã cất cánh từ Hải Nam, nhưng vị trí của chúng đang bị che khuất bởi lớp nhiễu. Các học trò trên bàn chỉ huy theo dõi từng con số, độ cao, vận tốc, góc tiếp cận, góc thả bom. Mọi thông số đều phải đạt chuẩn mới có thể ra lệnh tiếp tục. Chuyến bay của B-2 không vội vã, mà trái lại là những bước đi được tính toán tỉ mỉ. Máy bay điều chỉnh độ cao, tận dụng lớp mây dày để giảm khả năng bị phát hiện quang học. Từng phút, từng giây trôi qua, cảm giác thời gian như bị kéo giãn. Ở phía dưới, khu phức hợp trên đảo Phú Lâm vẫn hoạt động, nhưng đã lộ ra những dấu hiệu hỗn loạn. Đèn bật tắt, tiếng còi báo động vang lên và xe thiết giáp di chuyển không theo trật tự. Khi đến thời điểm quyết định, bản tin từ ESQ-180 báo về tọa độ chính xác của cửa hầm và vị trí các bệ phóng. Trung tâm chỉ huy phát lệnh cuối cùng. Các phi công B-2 kiểm tra lần nữa đường bay, xác nhận góc thả và chế độ vũ khí. Họ thở sâu, kéo cần điều khiển và khoang vũ khí mở nhẹ. Cảm giác yên lặng trước trận chiến hiện hữu, nhưng mọi động tác vẫn được thực hiện với sự lạnh lùng chuyên nghiệp. Bước khởi động này là bước mà không ai trong đội muốn sai sót. Mỗi hành động đều được dự đoán kỹ, từng thiết bị đều có vai trò không thể đổi. Từ trên cao, từ dưới nước và trên buông tàu sân bay, một mạng lưới phức tạp đang vận hành đồng bộ. Nếu một mắt xích trục trặc, hậu quả không chỉ là thất bại chiến dịch, mà còn là một chuỗi sự kiện khó lường. Trong khoảnh khắc đó, người ta cảm nhận rõ ràng sự giao thoa giữa công nghệ và quyết tâm chính trị. Một chiến dịch tuyệt mật đã bật nắp, và thế giới sắp sửa chứng kiến một trong những cuộc can thiệp táo bạo nhất trong lịch sử hiện đại. Bầu trời Biển Đông lúc đó chìm trong màn đêm dày đặc. Trên mặt biển, sóng vẫn đều đều vỗ vào bờ. Nhưng trên cao, một cuộc rượt đuổi căng thẳng đang bắt đầu. Radar tần số cao của Trung Quốc ở đảo Phú Lâm hoạt động hết công suất. Các màn hình trong trạm chỉ huy hiển thị liên tục những tín hiệu lạ, nhiễu sóng dày đặc như một tấm màn che mở mắt. Các sĩ quan trực ca Trung Quốc biết rằng có điều gì bất thường. Họ tăng cường tần suất quét, ra lệnh mở rộng phạm vi tìm kiếm. Chỉ vài phút sau, tiếng còi báo động vang lên. Radar phát hiện tín hiệu yếu trên cao độ hơn 12 km, cách đảo chưa đầy 200 km. Đó có thể là UAV trinh sát, cũng có thể là mục tiêu nguy hiểm hơn. Tại căn cứ không quân Hải Nam, 6 chiếc tiêm kích tàng hình J-20 được lệnh xuất kích. Động cơ gầm rú xé tan màn đêm, ánh sáng từ đuôi phản lực rực sáng cả đường băng. Chúng bay về phía đông nam với vận tốc gần 2.000 km/h, hướng thẳng về tọa độ nghi ngờ. Phi công Trung Quốc được giao nhiệm vụ chặn và tiêu diệt bất kỳ phương tiện nào xâm nhập. Nhưng trên độ cao hơn 20 km, UAV RQ-180 của Mỹ vẫn âm thầm lướt đi, gần như vô hình trước radar đối phương. Các cảm biến hồng ngoại ghi lại từng chuyển động trên đảo. Từ đoàn xe thiết giáp di chuyển hỗn loạn đến việc các cửa hầm ngầm mở ra rồi đóng lại. Những hình ảnh ấy được gửi thẳng về trung tâm chỉ huy, hiển thị rõ ràng trên bản đồ 3 chiều. Từng dữ liệu mới khiến ban chỉ huy Mỹ càng thêm chắc chắn. Đây là thời điểm vàng. Các bệ phóng DF-41 đang trong trạng thái chuẩn bị. Nhiên liệu uranium đã được đưa xuống hầm. Nếu chậm trễ, Trung Quốc có thể chuyển sang chế độ chiến đấu và việc tấn công sẽ khó khăn gấp bội. Trong khi đó, những chiếc J-20 tiếp tục quét vùng trời bằng radar chủ động. Phi công báo về rằng có tín hiệu mờ nhưng không khóa được mục tiêu. Sóng nhiễu từ biên đội Growler đã làm cho toàn bộ hệ thống phòng không trở nên rối loạn. HQ-9B trên đảo liên tục phát tín hiệu cảnh báo giả, khiến lực lượng phòng không phải phóng thử vài quả tên lửa mà không trúng gì. Bên kia, B-2 Spirit đã tiến đến vị trí cách đảo chỉ hơn 180 km. Phi công giữ tốc độ ổn định, điều chỉnh góc tiếp cận. Màn hình HUD hiển thị tọa độ mục tiêu, đường bay và thời. Gian thả bom còn lại được tính bằng giây. Trong khoang lái, không ai nói nhiều, chỉ có tiếng điện tử lạnh lùng của hệ thống chỉ dẫn. Trên màn hình chỉ huy tại Washington, kim đồng hồ nhích từng nhịp chậm chạp. Các tướng lĩnh, chuyên gia và cả tổng thống đều căng thẳng dõi theo. Mỗi giây trôi qua là một thử thách, là một bước tiến gần hơn tới khoảnh khắc không thể quay đầu. Toàn bộ thế giới dường như nín thở. B-2 đang ở ngay ngưỡng cửa của mục tiêu. UAV tiếp tục ghi hình, tàu ngầm dưới biển vẫn yên lặng. Tất cả chờ đợi mệnh lệnh cuối cùng. Và chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, cả chiến dịch Shadow Dagger như đang đứng trên sợi dây mỏng manh giữa thành công tuyệt đối và thảm họa toàn diện.
Giây phút quyết định đến nhanh như chớp. Khi lệnh cuối cùng vang lên, mọi thứ trong khoang lái của B-2 chuyển động theo một chuỗi phản xạ có tính toán. Khoang vũ khí mở nhẹ, những quả GBU-72, loại bom xuyên bông kê mới nhất, lao xuống như những mũi tên thép xuyên qua màn đêm. Không còn thời gian cho do dự, chỉ có chính xác tuyệt đối. Quả bom đầu tiên cắt qua không khí, lao với vận tốc kinh người, xuyên qua các lớp mây và lớp nhiễu điện tử. Trên màn hình chỉ huy, con số khoảng cách giảm dần. Khi chạm vào mặt đất ở đúng vị trí kho hầm, bom không chỉ nổ theo nghĩa thông thường. Lớp vỏ thép và bê tông dày hàng chục mét bị phá vỡ, một luồng lửa và khói trào lên như một ngọn núi lửa nhỏ giữa biển cả. Tiếng nổ đầu tiên vang dội, tạo ra một sóng xung kích khủng khiếp, truyền qua lòng đất và ra đến mặt biển. Không kịp để thở, quả bom thứ hai và thứ ba đâm bổ vào lòng đất, làm sập các mái vòm và phá vỡ cấu trúc phòng chứa. Trong vài giây, những khoang chứa nhiên liệu và các bộ phận chưa hoàn thiện của đầu đạn bị kích nổ dây chuyền. Đây không còn là một vụ nổ đơn lẻ, mà là một chuỗi phản ứng liên tiếp. Mỗi vụ nổ kéo theo một vụ nổ khác, bốc lên những cột lửa khổng lồ và những đám tro nung đỏ bay lên trời. Sóng xung kích đẩy mạnh xuống mặt nước, khiến các tàu chiến ngoài khơi chao đảo. Những con sóng cao vút lên, quất mạnh vào thân tàu, gây hư hỏng cho các hệ thống trên bung. Một vài phương tiện neo gần bờ bị đẩy nghiêng, khói đen bốc lên từ những khoang máy bị vỡ. Cả vùng biển chìm trong một màu đỏ rực rỡ của lửa và ánh kim loại nóng chảy. Hệ thống phòng không trên đảo gần như tức khắc bị vô hiệu, trạm radar cháy rực, nhiều trạm điều khiển bị phá hủy, hệ thống liên lạc bị nhiễu và đứt quãng. Những khẩu đội tên lửa phòng không, vốn là hàng rào bảo vệ, bị trúng đòn hoặc mất khả năng tác chiến dưới tác động của vụ nổ và sóng xung kích. Lính gác chạy tán loạn, còi báo động hú vang khắp đảo, nhưng hầu như không còn tác dụng trước quy mô thảm họa vừa xảy ra. Hậu quả là một cảnh tượng hỗn loạn nhưng cũng đầy áp đảo. Những quả cầu lửa khổng lồ bốc lên, lấp đầy không trung. Khói đen cuộn thành tầng dày, che khuất cả bầu trời phía trên đảo Phú Lâm. Mùi cháy, mùi kim loại nóng và mùi hóa chất lan tỏa theo từng luồng gió, tạo nên bầu không khí nặng, nề và độc hại. Các cảm biến từ UAV, RQ-180 và tàu ngầm ghi lại những biểu đồ nhiệt độ vượt ngưỡng bình thường đến mức báo động. Trong trung tâm chỉ huy, những con số hiện lên dồn dập. Lực lượng phân tích cố gắng đánh giá mức độ thiệt hại, xác định xem có bao nhiêu khoang chứa đã bị phá hủy, bao nhiêu đầu đạn chưa hoàn thiện đã kích nổ. Các chuyên gia dự báo hiện tượng lan tỏa, sóng nhiệt và nguy cơ ô nhiễm. Những thông tin sơ bộ cho thấy phần lớn cơ sở ngầm đã bị phá hủy, khả năng sử dụng trở lại trong thời gian ngắn là rất thấp. Bên ngoài, thế giới bắt đầu nhận ra điều gì vừa xảy ra. Tín hiệu liên lạc từ đảo mất dần, rồi hoàn toàn câm lặng. Tại Bắc Kinh, báo cáo ban đầu làm rung chuyển phòng họp khẩn. Tại Washington, một nỗi yên lặng kéo dài, theo sau là sự thở phào nửa mừng nửa lo. Hành động đã diễn ra, mục tiêu đã bị vô hiệu hóa, nhưng giá phải trả vẫn còn bỏ ngỏ. Cảnh tượng tại hiện trường giống như một vết cắt sâu trên mặt địa lý. Những cấu trúc sụp đổ, các đường hầm thành những cái miệng đen ngòm, những thiết bị quân sự biến dạng dưới sức nóng. Các đội phản ứng khẩn cấp cố gắng tiếp cận hiện trường, nhưng bị chặn bởi điều kiện nguy hiểm và nguy cơ tiếp xúc với vật liệu độc hại. Việc cứu hộ và đánh giá chịu nhiều hạn chế vì rủi ro về môi trường và an toàn. Trên màn hình TV, hình ảnh vệ tinh sau vụ nổ cho thấy một vòng tròn đen xám lan rộng, mây khói phủ kín khu vực. Hình ảnh này không chỉ là bằng chứng về một đòn không quân chính xác, mà còn là minh chứng cho một bước ngoặt chiến lược. Một cơ sở được cho là hiểm yếu đã bị xóa sổ ngay giữa Biển Đông. Nhưng ngay khi khói chưa tan, câu hỏi lớn xuất hiện, hành động này sẽ dẫn tới phản ứng gì từ phía Bắc Kinh và các đồng minh? Liệu sự tê liệt của kho hạt nhân có đủ để ngăn chặn một cuộc trả đũa mạnh mẽ, hay chỉ là động lực để leo thang? Trên bản đồ chính trị, một vết nứt vừa được tạo ra, và thế giới bắt đầu cảm nhận hậu quả của nó trong từng thông điệp, từng cuộc họp khẩn và từng lời tuyên bố chính thức sắp được công bố. Vụ nổ kết thúc, nhưng hậu quả nó để lại còn khủng khiếp hơn nhiều. Sóng xung kích lan rộng ra khắp đảo Phú Lâm như một trận động đất bất ngờ. Toàn bộ công trình ngầm rung lắc dữ dội, nhiều mái vòm bê tông kiên cố bị sập, đất đá, sắt thép và những mảnh thiết bị bị hất tung lên không trung rồi rơi vãi xuống mặt biển. Ngoài khơi, 5 tàu khu trục Type 52D và 2 tàu hộ vệ Type 54 Á của Trung Quốc đang neo trực sẵn sàng. Khi sóng xung kích lan ra, thân tàu trao nghiêng dữ dội, một chiếc tàu khu trục bị hư hỏng nặng phần bong, radar chính mất tín hiệu. Một tàu hộ vệ phải khẩn cấp quay mũi rời khỏi khu vực, trong khi thủy thủ đoàn loai quay cố giữ con tàu đứng vững. Những thủy thủ kể lại rằng cú chấn động mạnh chẳng khác gì một quả ngư lôi nổ ngay sát mạn tàu. Trên đảo, toàn bộ hệ thống điện sập hoàn toàn. Các máy phát dự phòng cũng không chịu nổi áp lực, nhiều đường dây cao thế bị đứt gãy. Chỉ trong vài phút, đảo Phú Lâm chìm vào bóng tối. Các tháp radar vốn là mắt thần của phòng thủ bị phá hủy, anten đổ gục, màn hình điều khiển tắt ngóm. Lính gác tại các trạm chỉ còn biết dùng bộ đàm cầm tay.
nhưng ngay cả sóng liên lạc cũng nhiễu loạn, lúc được lúc mất. Những người trong hầm ngầm cố gắng liên lạc với sở chỉ huy ở Hải Nam, nhưng đường truyền bị cắt đứt. Các kênh vệ tinh quân sự dự phòng cũng bị gián đoạn do ảnh hưởng của vụ nổ. Trong vòng 30 phút đầu tiên, toàn bộ căn cứ gần như mất liên lạc với đất liền. Sĩ quan chỉ huy trên đảo rơi vào trạng thái hoang mang, không biết tình hình bên ngoài ra sao, chỉ còn nghe được tiếng báo động vang dội từ xa. Trong không gian khói lửa ấy, UAV RQ-180 của Mỹ vẫn bay lượn ở độ cao hơn 20 km, gửi về những hình ảnh rõ ràng. Khói đen bao phủ bán kính mấy chục km, bãi đáp trực thăng bị phá hủy, một số khoang hầm biến thành hố đen khổng lồ. Các chuyên gia tại Washington ghi nhận toàn bộ cơ sở hạ tầng trọng yếu đã tê liệt. Hệ thống phòng không HQ-9B không còn khả năng tác chiến, các bệ phóng DF-41 bị phá hủy hoặc chôn vùi dưới đống đổ nát. Báo cáo tình hình giống như một bản thống kê lạnh lùng. Tàu chiến ngoài khơi thiệt hại từ nhẹ đến nặng, một số buộc phải rút ra xa. Cơ sở quân sự trên đảo gần như tê liệt hoàn toàn. Điện mất, liên lạc gián đoạn, radar vô hiệu. Toàn bộ căn cứ bị biến thành một khoảng tối trên bản đồ chiến lược. Trong bức tranh toàn cảnh, những gì còn lại chỉ là sự hỗn loạn. Đảo Phú Lâm, từng được coi là pháo đài kiên cố, giờ đây giống như một vết thương khổng lồ giữa Biển Đông. Cả hệ thống mà Trung Quốc dày công xây dựng nhiều năm sụp đổ chỉ sau vài phút. Vụ tấn công không chỉ xóa sổ một kho hạt nhân, mà còn cắt đứt cánh tay chiến lược của Bắc Kinh trong khu vực. Và ngay lúc ấy, thế giới bắt đầu cảm nhận rõ ràng. Đây không chỉ là một đòn đánh quân sự, mà là một sự kiện có thể làm thay đổi cả cục diện ở Biển Đông. Tin tức về vụ nổ ở đảo Phú Lâm lan truyền chỉ trong vài giờ, gây chấn động không chỉ tại châu Á mà trên toàn thế giới. Ở Bắc Kinh, cuộc họp khẩn được triệu tập ngay trong đêm. Các tướng lĩnh quân đội bước vào phòng họp với gương mặt nặng trĩu, mang theo báo cáo thiệt hại gần như không thể chối cãi. Toàn bộ cơ sở hạt nhân đang xây dựng tại Hoàng Sa đã bị phá hủy, hệ thống phòng thủ tê liệt. Những sĩ quan có mặt không dám nhìn thẳng vào nhau, vì ai cũng hiểu rằng đây là một thất bại mang tính lịch sử. Lãnh đạo Trung Quốc rơi vào tình thế khó xử. Nếu phản ứng quá mạnh, nguy cơ leo thang thành chiến tranh toàn diện với Mỹ là rất rõ ràng. Nhưng nếu giữ yên lặng hay lùi bước, họ sẽ đánh mất uy tín với chính người dân trong nước và với các đồng minh. Những tranh cãi nảy lửa nổ ra trong nội bộ. Một bên thúc giục trả đũa ngay lập tức, bên kia khuyên nhẫn nhịn để tránh một cuộc xung đột hạt nhân toàn cầu. Trong khi đó, ở Washington, không khí lại hoàn toàn trái ngược. Báo cáo thành công của chiến dịch Shadow Dagger được trình bày ngay tại phòng tình huống. Tổng thống Mỹ lắng nghe trong yên lặng, rồi khẳng định nước Mỹ không tìm kiếm chiến tranh, nhưng sẽ không cho phép bất kỳ quốc gia nào đe dọa an ninh khu vực bằng vũ khí hạt nhân. Lời tuyên bố này ngay lập tức được truyền thông Mỹ phát sóng rộng rãi, như một thông điệp mạnh mẽ gửi đến cả thế giới. Phản ứng quốc tế diễn ra nhanh chóng. Tại Tokyo, Thủ tướng Nhật Bản lên tiếng ủng hộ quyết định của Washington, coi đây là hành động cần thiết để bảo vệ tự do hàng hải. Seoul cũng đồng tình, nhấn mạnh rằng một kho hạt nhân ngay giữa Biển Đông là mối đe dọa trực tiếp đối với an ninh bán đảo Triều Tiên. Ở Manila, chính phủ Philippines đưa ra tuyên bố thận trọng nhưng vẫn ủng hộ Mỹ vì an ninh tuyến đường biển ở Biển Đông liên quan trực tiếp đến sự sống còn của nền kinh tế nước này. Tuy nhiên, không phải tất cả đều đồng tình. Ở Moscow, Nga phản ứng dữ dội. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao tuyên bố rằng hành động của Mỹ tạo ra một tiền lệ nguy hiểm, có thể mở đường cho các chiến dịch tương tự ở những khu vực nhạy cảm khác như Crimea hay Kaliningrad. Nga cảnh báo rằng sự can thiệp quân sự đơn phương kiểu này sẽ làm mất cân bằng an ninh toàn cầu. Liên Hợp Quốc cũng ngay lập tức mở phiên họp khẩn. Các thành viên Hội đồng Bảo an chia rẽ rõ rệt. Các nước phương Tây đứng về phía Mỹ, cho rằng đây là bước đi bắt buộc để ngăn chặn một mối đe dọa hạt nhân mới. Ngược lại, Nga, Trung Quốc và một số quốc gia khác chỉ trích Mỹ lạm dụng sức mạnh quân sự, vi phạm luật pháp quốc tế. Cuộc tranh cãi căng thẳng kéo dài nhiều giờ nhưng không đưa ra được nghị quyết chung. Trong bối cảnh ấy, dư luận toàn cầu dõi theo từng diễn biến. Nhiều tờ báo lớn gọi đây là sự kiện có thể thay đổi trật tự quốc tế ở châu Á. Một số chuyên gia lo ngại rằng Bắc Kinh sẽ không chịu ngồi yên và những hành động tiếp theo có thể làm bùng nổ một cuộc đối đầu nguy hiểm hơn. Cú sốc chính trị và ngoại giao từ vụ tấn công này không chỉ giới hạn ở Mỹ và Trung Quốc. Nó đã mở ra một chương mới đầy bất ổn, nơi các nước trong khu vực phải tính toán lại chiến lược của mình, còn cả thế giới thì phải tự hỏi, liệu chúng ta vừa tránh được một thảm họa, hay chỉ đang bước vào một giai đoạn căng thẳng chưa từng có trong lịch sử hiện đại. Sau khi kho hạt nhân ở đảo Phú Lâm bị san phẳng, cả thế giới như bị treo lơ lửng trên một sợi dây mỏng manh. Mỹ đã chứng minh khả năng hành động táo bạo, nhưng điều gì sẽ xảy ra tiếp theo thì không ai có thể chắc chắn. Trung Quốc bị giáng một đòn đau, mất đi cơ sở quân sự quan trọng, mất mặt trước cộng đồng quốc tế. Câu hỏi lớn đặt ra, họ sẽ trả đũa bằng cách nào? Các chuyên gia quân sự đã nhanh chóng đưa ra nhiều kịch bản khác nhau, và mỗi kịch bản đều tiềm ẩn nguy cơ làm khu vực rơi vào vòng xoáy nguy hiểm. Kịch bản thứ nhất, Bắc Kinh chọn con đường quân sự trực diện.
Trung Quốc có thể tăng cường hiện diện hải quân ở Biển Đông, triển khai thêm chiến hạm Type 55, tàu sân bay Sơn Đông cùng các tiêm kích J-20, đồng thời đặt toàn bộ lực lượng, tên lửa DF-26 vào tình trạng sẵn sàng. Một phản đòn như vậy sẽ gửi thông điệp mạnh mẽ rằng họ không chấp nhận bị thách thức. Nhưng hành động này cũng sẽ đẩy khu vực đến sát bờ vực chiến tranh toàn diện, nơi bất kỳ va chạm nhỏ nào cũng có thể biến thành xung đột không kiểm soát. Kịch bản thứ hai, Trung Quốc có thể chọn trả đũa gián tiếp. Thay vì tấn công trực diện vào lực lượng Mỹ, họ có thể gây sức ép lên các đồng minh của Washington trong khu vực. Những cuộc chạm trán trên biển với Nhật Bản, Philippines hay Việt Nam có thể gia tăng, kéo theo sự bất ổn kéo dài. Đây sẽ là cách Bắc Kinh gửi thông điệp rằng bất kỳ ai đứng về phía Mỹ đều phải trả giá. Nếu kịch bản này xảy ra, những điểm nóng như Trường Sa, Senkaku hay eo biển Luzon có thể trở thành tâm chấn của các cuộc khủng hoảng mới. Kịch bản thứ ba, Trung Quốc có thể đẩy cuộc chiến sang mặt trận phi truyền thống. Các cuộc tấn công mạng quy mô lớn nhắm vào hạ tầng tài chính, viễn thông và thậm chí là hệ thống năng lượng của Mỹ cùng đồng minh có thể xảy ra. Đây là con đường ít rủi ro hơn so với chiến tranh trực diện, nhưng hậu quả kinh tế và xã hội sẽ rất nghiêm trọng. Thế giới có thể chứng kiến những đợt tê liệt mạng lưới ngân hàng, gián đoạn chuỗi cung ứng và khủng hoảng niềm tin toàn cầu. Kịch bản thứ tư, Bắc Kinh chọn cách kiềm chế, nhưng không phải là từ bỏ. Thay vào đó, họ sẽ âm thầm xây dựng lại, tìm kiếm sự ủng hộ từ Nga và một số quốc gia khác để đối phó với sức ép của Mỹ. Đây sẽ là cuộc chơi dài hơi, nơi Trung Quốc tìm cách củng cố vị thế bằng liên minh và bằng những dự án quân sự bí mật. Kịch bản này không tạo ra khủng hoảng ngay lập tức, nhưng nó gieo mầm cho một tương lai bất định, nơi Biển Đông luôn tiềm ẩn nguy cơ bùng nổ bất kỳ lúc nào. Mỗi kịch bản đều mang đến những nguy cơ riêng, nhưng điểm chung là cả thế giới sẽ phải trả giá nếu một cuộc leo thang xảy ra. Các tuyến hàng hải huyết mạch có thể bị gián đoạn, thương mại toàn cầu chịu tổn thất, còn niềm tin vào trật tự quốc tế sẽ lung lay dữ dội. Câu hỏi giờ đây không chỉ là Mỹ và Trung Quốc sẽ làm gì, mà còn là phần còn lại của thế giới sẽ phản ứng ra sao. Liệu các nước sẽ đoàn kết để kiềm chế căng thẳng, hay sẽ bị chia rẽ và kéo theo những liên minh đối đầu mới? Biển Đông từ lâu đã là vùng biển căng thẳng, nhưng sau vụ tấn công vừa qua, nó đã trở thành tâm điểm của một cuộc đối đầu mang tính toàn cầu. Và có lẽ, điều đáng sợ nhất không phải là những gì đã xảy ra, mà là những gì có thể xảy ra trong những ngày tới. Khán giả thân mến, nếu là người trong cuộc, bạn nghĩ Trung Quốc sẽ chọn kịch bản nào? Liệu họ sẽ trả đũa mạnh mẽ, âm thầm phục hồi hay tìm cách xoay chuyển bằng những đòn gián tiếp? Hãy để lại suy nghĩ của mình, bởi câu chuyện này không chỉ là giả định, mà còn là lời cảnh báo cho một thế giới đang đứng trước những biến động khó lường. Quý vị thân mến, câu chuyện mà chúng ta vừa đi qua giống như một thước phim căng thẳng, nơi từng quyết định có thể thay đổi vận mệnh cả khu vực. Vụ tấn công vào kho hạt nhân ở Hoàng Sa không chỉ là một chiến dịch quân sự, mà còn mở ra hàng loạt câu hỏi lớn về chính trị, ngoại giao và an ninh toàn cầu. Mỹ đã ra tay trước, nhưng Trung Quốc sẽ phản ứng ra sao thì vẫn còn bỏ ngỏ, và chính sự chưa có lời giải ấy mới khiến thế giới thêm phần bất an. Nhìn lại, Biển Đông không chỉ là những con sóng dập dềnh, mà còn là nơi thử thách ý chí và tham vọng của các cường quốc. Tương lai sẽ ra sao? Điều đó còn phụ thuộc vào lựa chọn của những nhà lãnh đạo. Còn với quý vị, nếu đứng ở vị trí người quan sát, quý vị nghĩ Trung Quốc sẽ chọn cách trả đũa thế nào? Hãy để lại bình luận phía dưới để chúng ta cùng trao đổi. Và nhớ ủng hộ kênh bằng cách nhấn thích video, một lượt đăng ký và chia sẻ để tôi có thêm động lực ra tiếp những video kịch tính như thế này. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.